Ở đây là chính là cái chậu phi đẹp mà năm trước là mình có làm video hướng dẫn các bạn là làm mầm lỡ ở trên chính cái chậu này. Thì cái chậu này mình đã thay từ cái chậu đen như cái chậu kia sang cái chậu nhựa này. Thì bây giờ mình cho các bạn xem là đây là tình trạng của bốn cái mầm lỡ. Bốn cái mầm lỡ mà năm trước mình hướng dẫn các bạn làm ở trên cái chậu này. Bây giờ hiện tại ấy, thì đây là những cái mầm gốc mới của nó. Thì cái chậu này ấy, tình trạng cái chậu này là mình để ở dưới nhà từ cái đợt mà trong Tết vừa rồi là mình mới mang lên trên vườn để cho nó lấy lại những cái dập lục của những cái mầm này. Và cái chậu này nữa thì mình cho các bạn xem đây là chính là cái mầm lỡ. Và cái mầm lỡ này ấy, là nó chạy 25, hiện tại là vẫn chạy ngọn, nó vẫn chạy ngọn đâu nhé. Thì đây là nó chạy 25. Và đây là hai cái mầm gốc của nó, và hai mầm này lên mầm lên tự nhiên. Thì các bạn quan sát nhé, thì đây nó là mầm lỡ này, từ cái gốc này này. Đó các bạn. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lân Rừng và Đô Thị. Thì hiện tại bây giờ là 4 giờ chiều của ngày 25 tháng 4 dương lịch. Thì cũng chuẩn bị là sang tháng 5 rồi. Đấy, mùa hè là nắng nóng tới nơi rồi các bạn ạ. Thế nhưng mà các bạn cũng thấy này, hiện tại giờ mình đang mặc áo khoác. Thì cái thời tiết năm nay thì nó hơi bất ổn, mà đến tầm mùa hè như này rồi mà vẫn còn cái đợt không khí lạnh các bạn ạ. Thì cái thời tiết năm nay nó cũng thay đổi cũng nhiều. Cái video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ, mình sẽ hướng dẫn các bạn đó là cái cách làm mầm nỡ mà tốt nhất trong tất cả các phương pháp làm mầm nỡ. Thì như mọi năm mình cũng đã chia sẻ với các bạn rồi đúng không ạ? Và cái đầu video thì các bạn cũng xem là hình ảnh những cái mầm nỡ của năm trước mình làm, mình gửi tới các bạn tham khảo như thế nào rồi đúng không ạ? Thì làm cái mầm gốc này thì nó cũng đơn giản lắm, các bạn chỉ cần lưu ý cho mình mấy vấn đề sau đây. Thứ nhất đấy là đối với những cây mà các bạn không muốn chơi hoa đấy, thì cái thời điểm này là các bạn cắt cái thân hoa đi. Thân hoa đi thì thứ nhất là để cho cái bộ mầm gốc này nó sẽ phát triển tốt hơn. Thì ví dụ các bạn cắt thân đi ấy, thì như hôm qua cái video hôm qua các bạn nhìn mình cắt ấy, là cắt từ gốc cách gốc khoảng độ tầm 2 đốt đến 3 đốt. Đó là mình cắt cái phần trên đi, mình chỉ để lại là tầm 2 đốt và 3 đốt thôi. Đấy, thì với những cây đấy ấy, với những cái cây mà mình cắt thân ấy thì mình làm mầm lỡ thì nó khỏe hơn. Và so với cái trường hợp là những cái cây mà mình vẫn muốn chơi hoa ở trên cái thân già, thân tơ của năm trước, và năm nay đã có bộ mầm gốc mới rồi đúng không? Thì mình sẽ làm mầm lỡ ở trên những cái mầm gốc mới của cái năm nay. Cách làm mầm lỡ này ấy, là bắt đầu đến đầu tháng 7 dương lịch là bắt đầu là mình sử dụng thuốc kích thích ấy, là mình kích cái mầm gốc, hay còn gọi là cái mầm lỡ ấy. Thì nhưng mình sẽ phải có cái sự chuẩn bị trước, đó là mình sẽ có một cái mẹo để làm cho cái gốc của cái mầm này, nó sẽ phát triển cái mắt, một cái mắt hoặc hai cái mắt ở dưới gốc của cái mầm gốc của cái năm nay. Cái mẹo đó thì như nào thì mình sẽ quay gần vào cái chậu lan này để cho các bạn dễ quan sát nhé. Thì ở đây là có cái mầm gốc, và cái mầm này ấy, mình đã vặt lá gốc rồi các bạn. Thì cái biện pháp này là cái pháp mà cái mẹo mình vặt lá gốc. Thì khi mình vặt lá gốc đi ấy, thì mình sẽ đánh lừa cái mầm gốc này nó rơi vào cái trạng thái là nó nghỉ. Nó nghỉ là khi mình vặt những cái lá này đi ấy, vặt những cái lá gốc này đi, thì cái phần bẹ lá còn lại này thì sau một thời gian thì nó sẽ trở thành một cái lớp vỏ lụa trắng như này. Đấy, vỏ lụa trắng giống như là những cái thân già, những cái thân hoa của năm trước ấy, thì nó rơi vào cái chế độ là nó tưởng nó ngủ, nó nghỉ, thì nó sẽ thúc đẩy cái việc là hình thành cái mắt ở cái gốc của cái mầm gốc này, bạn ạ. Nó sẽ phát triển nhanh hơn bình thường. Thì cách vặt lá gốc như sau, thì các bạn quan sát cho mình nhé. Thì mình quay cái gốc này ra cho bạn dễ quan sát này. Thì các bạn đếm cho mình, ở đây là một cái bẹ lá dưới cùng, và dưới này có một cái lá nho nhỏ. Thì các bạn tính cho mình là từ cái lá nho nhỏ bên dưới này này, chỗ tay mình này, đây có một cái lá rất là nhỏ luôn. Thì các bạn vặt từ cái lá này đi. Đấy, mình giật từ cái lá này trở đi. Đây là các bạn này, nó nhỏ tí như này này. Đấy, là mình vừa giật ra. Thì các bạn giật cái lá đi, sau đó các bạn tính cho mình là từ cái lá này lên trên những phần trên, những cái lá trên. Đây, vặt tiếp là cái lá thứ hai. Và tiếp tục là mình vặt cái lá thứ ba. Thì mình tính là từ dưới gốc này nhá, từ dưới bắt đầu là cái củ gốc này
lên trên cái lá mà mình vặt cuối cùng ấy. Ví dụ như là mình vặt 3 cái lá này thì cái khoảng cách từ cái đốt mà này, từ cái ngấn này, cái ngấn cái lá mình vừa vặt này mà tính xuống đến gốc thì nó rơi tầm từ 7 cm đến 10 cm thì là ok, thì là đạt tiêu chuẩn các bạn nhé. Thì cái cách vặt lá thì nó đơn giản như vậy thôi. Thì ví dụ như cái mầm này ấy, mình tính đến đây này thì nó chưa được 7 cm đâu, thì tiếp tục mình vặt cái lá thứ tư. Đấy, mình vặt cái lá thứ tư đi. Thì cái khoảng cách từ đây xuống đây là nó phải xấp xỉ là gần 10 cm rồi. Thì như vậy là đạt tiêu chuẩn. Thì vặt lá gốc đi là cái độ dài từ tính từ gốc lên mà lên trên cái lá cuối cùng mình vặt ấy thì nó rơi vào tầm từ 7 cm đến 10 cm. Thì đấy là đối với những cây mà nó to như trưởng thành như này các bạn ạ. Thì những cây này thì nó ở trên 20 cm rồi thì mình làm cái công tác này thì nó rất đơn giản. Nhưng với những cái mầm mà nó bé, ví dụ nó ngắn như này, nó khoảng độ tầm trên 10 cm hoặc có những cái mầm ngắn hơn đấy thì mình chỉ vặt một lá hoặc hai lá thôi. Một lá hoặc hai lá là tính từ cái lá mà dưới cùng ấy vặt lên. Đấy, sau đó là trong cái khoảng thời gian mà từ tháng 5 đến tháng 7 ấy là nó kéo dài những 2 tháng cơ. Thì trong 2 tháng đấy thì cái mầm gốc bé này của mình ấy nó vẫn phát triển tiếp. Đấy, thì ví dụ là nó dài lên khoảng độ tầm 15 cm thì các bạn lại vặt tiếp một lá nữa. Lên 20 cm thì mình vặt tiếp một lá nữa. Vặt đến khi nào ấy mà cái độ dài mà như mình tính ban đầu ấy là từ dưới gốc, từ dưới củ gốc lên trên cái lá cuối cùng mình vặt là rơi tầm 7 cm đến 10 cm thì là đạt chuẩn nhé các bạn nhé. Các bạn lưu ý trước mình ấy là cái việc mà mình vặt lá gốc này là bắt đầu là mình thực hiện là đầu tháng 5 dương lịch các bạn ạ. Thì mình lựa chọn những cái mầm mà nó đạt tiêu chuẩn, như mình nói rồi là 20 cm đổ lên thì là những mầm đạt tiêu chuẩn. Thì sau cái khoảng thời gian là từ tháng 5 đến tháng 7 ấy thì bắt đầu là đến đầu tháng 7 dương lịch là mình bắt đầu là mình sử dụng cái việc là mình dùng cái thuốc kích thích. Đó là mình hay thường sử dụng đó là cái thuốc kích Kiji xanh. Thì bắt đầu là mình kích những cái mắt gốc ở những cái mầm phi điệp mà mình đã có cái thủ thuật mình vặt lá gốc này. Đến khi mà đến đầu tháng 7 ấy, mà các bạn sử dụng thuốc kích thích ấy, thì các bạn có thể là kích một mắt hoặc là hai mắt. Đấy thì tối đa là hai mắt thôi các bạn nhé. Rồi đấy các bạn, thì đó là toàn bộ từ A đến Z mà cái quy trình mình làm mầm nỡ. Thì cái thời gian mình làm mầm nỡ trên những cái cây phi điệp này ấy, nó là rơi đầu tháng 7 thì nó cực kỳ là sớm. Thì trong khoảng thời gian mà từ tháng 7 đến tháng 10 tháng 11 ấy là cái khoảng cách thời gian của nó kéo rất là dài. Nó sẽ rơi vào tầm từ 3 tháng đến 4 tháng. Nên chính vì vậy là cái mầm nỡ của mình khi mình làm sớm như vậy ấy, thì đặc biệt là với các bạn là khu vực miền Bắc này, thì có cái mùa rét ấy thì những cái mầm cỡ lỡ của mình ấy mà nó có cái khoảng thời gian mà nó dài như vậy thì nó phát triển rất là lớn rồi, đúng không ạ? Nên là chính vì vậy là không còn quan ngại về cái việc mà những cái mầm của mình, mầm lỡ của mình mà gặp rét mà nó bị ảnh hưởng nữa. Rồi, thì đấy toàn bộ là cái quy trình mà mình chia sẻ với các bạn, mình hướng dẫn các bạn. Thì các bạn xem video và tham khảo nhé. Thì mình xin kết thúc video ở đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong video tiếp theo nhé.